Xin chào các bạn đã quay lại với căn bếp nhỏ của cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một món ăn mà rất dễ ghiền từ nguyên liệu quen thuộc và rẻ tiền là đậu hũ. Món đậu hũ hoàng kim với màu vàng hấp dẫn và vị thơm béo đặc trưng chắc chắn sẽ làm mọi người trong gia đình bạn thích mê. Chỉ với vài bước đơn giản, nguyên liệu đậu hũ sẽ ngon như món khai vị trong nhà hàng luôn đó. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để làm món đậu hũ chiên được giòn, mình dùng ở đây là đậu hũ trắng. Đậu hũ miếng đã được bán sẵn trong hộp như thế này. Đậu hũ này có nhiều loại, chia làm nhiều độ mềm cứng khác nhau. Mình mua loại silken là loại mềm nhất trong các loại đó. Nó có độ mịn và mềm. Khi chiên lên ăn rất mềm ngon, không bị cứng. Mình lấy ra khỏi hộp và cắt thành từng miếng vừa ăn. Chuẩn bị một tô lớn nước lạnh nè. Cho vào đây một muỗng cà phê muối, hòa tan và cho đậu vào ngâm trong 15 phút. Sau đó mình vớt ra để ráo và đem đi chiên ha. Trong khi đợi dầu thì mình áo bột nha các bạn. Các bạn dùng một chén bột chiên giòn nha, hoặc là bột năng để áo đậu hũ ha. Đừng dùng bột bắp áo sẽ bị dai nha các bạn. Mình áo đậu hũ bằng một lớp mỏng bột chiên giòn. Sau đó cho ngay vào dầu nóng để chiên. Chiên đến khi đậu vàng giòn đều các mặt hết thì mình vớt ra. Các bạn có thể cho vào chiên lần thứ hai để đậu được giòn hơn nha. Bây giờ mình sẽ đi làm sốt trứng muối. Hấp chín 3 cái lòng đỏ trứng muối. Sau đó mình đi xay nhuyễn lòng đỏ trứng muối này với những hỗn hợp sau. Một muỗng canh sữa đặc 20g, nửa muỗng canh đường, một muỗng canh tương ớt, một miếng phô mai con bò cười, 100ml sữa tươi không đường, một muỗng cà phê bột nêm, một muỗng canh sốt mayonnaise. Xay nhuyễn thành hỗn hợp sánh mịn như thế này ha. Màu trứng muối bây giờ sẽ có màu vàng cam nhạt nè. Mình cho hỗn hợp ra một cái chảo nhỏ và nấu trên bếp với lửa nhỏ nha. Thêm một muỗng canh bơ động vật. Mình dùng bơ lạc nha các bạn. Bạn nào không có mình có thể dùng bơ thực vật cũng được. Khuấy tan. Sau đó thì mình cho màu dầu đều để tạo màu ha. Mình vừa đổ vào vừa khuấy nhẹ cho đến khi màu dầu đều hòa tan hết. Sau đó mình tiếp tục nấu trên lửa nhỏ cho đến khi hỗn hợp sôi nhẹ lăn tăn thì mình tắt bếp và cho ra chén nha. Sốt trứng muối có vị mặn ngọt vừa phải, béo béo của phô mai và thơm lừng mùi trứng muối hấp dẫn. Có thể dùng làm nhiều món khác nhau như là tôm rang sốt trứng muối, ốc rang trứng muối. Mình có thể bảo quản sốt trứng muối trong tủ lạnh từ 2 đến 3 ngày nha. Bây giờ mình sẽ đi sốt trứng muối với đậu hũ nha các bạn. Chuẩn bị một cái chảo sâu lòng để dễ thao tác nha. Cho sốt trứng muối vào chảo, bật bếp nhỏ lửa thôi ha. Chờ sốt nóng lên thì mình cho đậu hũ đã chiên vào. Đảo đều lên nha. Sao cho đậu hũ được áo đều trứng muối bên ngoài.
Khi mà đậu hũ áo hết sốt trứng muối rồi thì mình tắt bếp và cho đậu hũ ra đĩa, trang trí và dùng ngay khi nóng nha các bạn. Miếng đậu hũ giòn được áo đều sốt trứng muối thơm lừng. Bạn nào mà ghiền sốt trứng muối thì không thể bỏ qua món ăn này nha. Khi ăn cảm nhận được đậu hũ giòn giòn, bên ngoài được áo đều sốt trứng muối, có vị béo béo, mặn ngọt đặc trưng, thơm lừng của trứng muối. Bên trong phần đậu hũ mềm tươi, ăn ghiền luôn đó các bạn. Miếng đậu hũ vàng đẹp hấp dẫn quá các bạn ơi. Món ăn vừa đơn giản lại đẹp mắt, không những thế còn rất ngon nữa. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem. Bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.